Chuyện kỳ bí phía sau bộ móng tay kỷ lục thế giới của một dị nhân Việt Nam. Anh Lưu Công Huyền, người xã Giao Yến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, trở nên khét tiếng trong vùng chỉ vì bộ móng tay dài, xoắn quá kỳ dị. Móng tay anh đã dài ở tầm kỷ lục thế giới. Còn cái công phu chăm sóc móng tay kia của chính gia đình anh lại còn rách rời rơi xuống hơn. Là bộ đội xuất ngũ, từng có ý định hành nghề thầy phù thủy để kiếm ăn. Thế mà chính anh Huyền quyết tâm để móng tay dài trông cho nó có tiên phong đạo cốt, cho ra dáng một phù thủy cao tay ấn. Xuất phát điểm là muốn để tóc dài, ăn mặc kỳ dị, để móng tay hóa móng vuốt trông như râu rồng, cho nó ra dáng thầy phù thủy mà ông bố có tài năng bấm quyết niệm chú xua đuổi tà ma, có ý định trao truyền cho anh. Tuy nhiên, ngay cả khi bỏ ý định làm nghề thầy phù thủy, bộ móng tay vẫn cuốn quýt vật lộn với cuộc đời anh Huyền trong suốt 35 năm qua. Có phải có nhiều người đến đây xem móng tay của ông lắm không? Nói nhiều, cứ từng đoàn cỡ thanh niên đi học ra trường văn hóa ấy, nó cứ đến nó phỏng vấn mới nó quay. Ông ấy đi làm thì là người ta cứ xin chụp. Họ này đến, họ này chạy đến nơi, số điện thoại họ biết cái nào, họ chạy đến tận nơi họ quay. Họ đến họ xem thị trường làm luôn. Cô làm chỗ nào là quay đến chỗ ấy. Mấy anh em cũng toàn đi xây dựng thôi. Bởi là sau nhiều năm, khi nhìn thấy móng tay mình dài cả chục lần ngón tay, khi thấy được mọi người tôn vinh nó quá lớn, quá khủng khiếp, thì anh Huyền đã trở nên yêu quý cái phần sừng móng, dường như cốt nhục của mình. Thiên hạ bảo, chuyện nhỏ như cái móng tay, còn với anh Huyền thì khác hẳn. Anh tự hào vì bộ móng tay dài và kỳ dị nhất Việt Nam, thậm chí dài và dị ở tầm hiếm có trên toàn thế giới. Móng tay anh to, dài, xoắn, đẹp, và hơn thế nữa, cái móng tay tưởng như bé nhỏ, nó đã 35 năm qua luôn là một vấn đề trọng đại đối với anh. Anh Huyền bảo vệ bộ tay thuôn 10 ngón với 10 móng vuốt kỳ dị, mỗi sợi móng dài tới 50 cm của mình, bằng sự thận trọng một cách không kém phần kỳ dị. Anh sẵn sàng chịu những cú ngã dập mông, dập xương, thậm chí dập đầu xuống đất gãy xương rồi nhập viện, chứ nhất quyết không chịu chống tay ra đỡ. Vì anh nghĩ giơ tay ra đỡ có thể làm gãy mất bộ móng tay vô cùng quý giá mà cả Việt Nam không ai có thể có được. Dưới trăng sương mơ không gian trầm lắng nghe tổ họ. Lên giáo mình gãy giáo. Vâng, tự giữ băng tay, cho nên ngã là mình đau, chứ mà như người ta thì nhảy sốc xuống một cái thì là cũng không bận gì đâu. Thợ thuyền thì nó nhảy xuống đây, nó phụ nên là nó nhảy xuống, mình thì để cho là ngã bịch đít mình xuống. Ý để giữ băng tay, chủ yếu là ngã để đau đít mình thì băng tay giơ như vậy thì để giữ được, nó không bận gì. Là người ta tưởng dân thì họ bảo không cho ông ấy thi, còn mà đến chỗ hiện trường thì là tất cả ở đấy là họ hô là đồng bào chú ý là để ý no mông Huyền móng tay dài, ông ấy chạy xe máy đậu chứ một nèo là được ngay, xuống cái này là thi ngay chứ. Vâng, thi ngay chẳng ấy. Ông này ông lắm tài lẻ nhỉ? Vâng. Ông có những năng lực gì? Năng lực nói chung là giỏi về văn hóa đấy, ngày xưa là giỏi văn hóa. Học tiếp hành là giỏi đấy, rồi bây giờ cái mỹ thuật là tự nhiên nữa là bẩm sinh, nói chung là giỏi từ hồi xưa. Có lẽ vì yêu móng tay, yêu nghệ thuật, nên anh Huyền rất có hoa tay, rất tài hoa trong làm nghề đắp vẽ khắp miền Bắc Việt Nam. Chứ còn mình móng tay ngắn thì mình còn nên ráo được, như bao cái móng tay dài cũng khó. Vừa rồi trên mạng 24 giờ nó cũng đăng có Huyền vẽ cái ấy, đăng cả video lên YouTube. YouTube là cái trèo ráo cái ấy. Thứ nhất là tôi làm vẫn đỡ tiền hơn họ người làm, mà làm nó là đẹp. Đẹp, gửi ơ đẹp. Đấy, mà làm nhanh. Vẽ tôi thi đấu 2m57 phân. Thế là có ngồi đánh cờ với nhau tôi vẽ được có 2 tiếng qua. Đặc biệt, 35 năm nay anh chưa một lần nào dám nhúng tay xuống nước, bởi móng tay dài kia rất nặng, dính nước là trọng lực của nó có thể tự kéo bứt ra khỏi các ngón tay. Nên Lưu Công Huyền toàn phải nhờ vợ tắm suốt 30 năm qua.
vất vả nhất là cái công tắm thôi. Thì vẫn tắm mà cứ giơ tay lên rồi mình dội chứ cho là tắm rửa bình thường vậy thôi. Thì thí dụ như lúc nào bí vợ con đi vắng không, mà đi vắng ngày nào đấy thì không tắm được thì ở nhà sinh hoạt. Như ví dụ con đi sinh ấy, thì là nên con phục vụ thì ở nhà tự vận động ấy thì là cũng tắm được, rồi tự cọ kệ thì nó chắc là nó cũng là chậm thôi và không sạch, không sạch. Cứ mấy cái ủi này vẫn cũng cọ được. Nói chung cũng cọ được, có điều nó chậm, người khác không biết là coi kiểu là sợ bẩn, nên biết cái cách là cứ cọ dựa vào tường như này. Không cầm nước hỏng, cầm nước mềm là được ngay. Tắm thì ví dụ đấy thì tôi mà tắm một mình như tôi dội xong là tôi cứ kỳ lưng vào tường thôi. Tổ chức viết lời bình, tôi có trí nhớ lại bình lắm, tôi viết lời bình cũng tốt đấy. Tôi viết lời bình cũng như Phạm Tư Vận ngày xưa không, hay viết lời bình nha. Viết lời bình cho các đơn vị trước đây tôi ở bộ đội tôi hay tổ chức rồi các kiểu. Lần trước tôi tổ chức tôi dẫn chương trình được. Tôi rất tự hào về bố của mình. Bố tôi là một người biết lo cho gia đình và con cái. Trong gia đình tôi đi học và làm việc trên Hà Nội. Bố tôi là một người đã giúp cho tôi về kinh tế và tình cảm rất là nhiều. Đối với tôi thì việc bố để móng tay dài thì không có gì đặc biệt đối với tôi. Nhưng mà so với những người khác thì là bố để móng tay dài là một cái bất tiện cho bố về sinh hoạt và làm việc. Nhưng với tôi và gia đình thì bố để móng tay dài thì không ảnh hưởng gì đến vấn đề làm việc và sinh hoạt của bố. Bố vẫn làm việc được bình thường và làm rất là tốt. Hình ảnh tôi nhớ nhất là hình ảnh mẹ mặc áo cho bố vào mùa đông, thường hay rửa mặt cho bố vào mỗi sáng, vì là móng tay của bố thì vào nước thì nó rất là yếu. Cao hơn sự tự hào kể trên, niềm tin tâm linh mới là điều khiến anh Huyền coi trọng bộ móng tay dài loằng ngoằng, đen đúa, cực kỳ mất vệ sinh kia, ngang bằng cả mạng sống của mình. Anh tin rằng mỗi khi móng tay bị gãy, vỡ hoặc dọa dụng, hoặc chỉ đơn giản là anh nằm mơ thấy nó gãy thôi đã đủ để y như rằng có chuyện tày trời xảy ra. Nhiều người bảo móng tay dài miên man thế thì làm ăn được gì? Nhưng không, thực sự là lại làm được gì đấy. Tại sao anh chị có tới 4 mặt con rồi cả 4 đều tốt nghiệp đại học? Tuy nhiên, để mà nằm cạnh ông móng tay dài được thì đến cả chị vợ mấy chục năm chung sống với ông Lưu Công Huyền kia cũng không dễ gì và không mấy khi sát vô nổi. Vâng, nằm mỗi người nằm ngảnh nó dữ lắm. Ngủ tức là phải giơ tay lên đầu, lên đầu ấy, gác lên. Mà về mùa đông cũng không biết khi trùm mặt, bây giờ chỉ khoanh tay và rồi ôm vậy. Giữ, nói chung là giữ. Vâng, chăn đẻ, mấy này ngủ về cũng vậy. Nào không độc phải giữ ngoảnh đi. Cứ nằm ngoảnh như một chỗ. Giận nhiều. Như bác tay ngủ này mình ngủ tách ra chứ không có ngủ một đêm say thì mình đánh gãy ngay. Ví dụ mà nếu mà mình có ấy thì mình cái hôm nào mà mình làm đêm ấy, mơ mà lúc như vậy là mình cứ hôm ấy nào làm là mình phải chú ý. Anh Huyền đêm nào cũng nằm co quắp, ôm bộ móng tay trước ngực, sợ mình và sợ người khác đè gãy. Đến đắp chăn lên người anh cũng khó. Anh lo chăn sẽ chính là thủ phạm làm sứt mẻ râu rồng của anh và làm tan nát một kỷ lục thế giới. Còn nhớ chăng nơi ta ngồi học mẹ vội tuổi thơ một chỗ bánh đa vừng ơi con sông quê. Đấy, sông quê đây. Đuôi của xeo trúng chính là một túm lông dài thượt, xuất phát từ một đám lông to bằng cái bát úp ở thắt lưng. Mỗi khi xeo trúng đi thì đuôi lon ton, ngúc ngoắc như đuôi khỉ.